Bạn cùng phòng đột nhiên đổi một tấm rèm màu đen tinh khiết, thật nhìn trông giống như một nhà thờ. Bảo cô ta đổi, cô ta sống chết không đổi. Người yêu trên mạng hiểu biết nói cho tôi biết, rèm giường màu đen. Hầu hết những người sống trong đó không phải là người sống. Mùa hè năm thứ 3, 4 người trong ký túc xá của chúng tôi đều không về nhà. Hôm nay ba chúng tôi từ bên ngoài trở về. Đột nhiên phát hiện, rèm cửa của giám đốc ký túc xá Lý Tuyết được đổi thành màu đen tinh khiết. Trên cùng còn thêm đầu nối. Sự kết hợp màu sắc này. Quan trọng nhất là, dưới lan can của giường cô ấy còn dán một dòng phương châm của trường chúng tôi. Nhìn từ xa, thật sự giống như linh đường của người chết. Ba chúng tôi đứng ở cửa, nhìn đủ 3 phút. Lúc này Lý Tuyết xõa tóc. Một nửa khuôn mặt cẩn thận từ chỗ cô ấy. Nhìn thấy trong rèm cửa đen của thế giới ngầm, các cậu đã về, sao không vào? Ba chúng ta gặp nhau đi. Rõ ràng mọi người đều nhận thức được sự kỳ lạ, nhưng ai cũng ngại mở miệng. Tôi chỉ đơn giản là hỏi trực tiếp Lý Tuyết, tại sao cậu đột nhiên thay đổi một tấm rèm màu đen? Trước đó, cái màu xanh lá cây đậm treo không phải rất tốt sao? Lý Tuyết vẫn ngồi trong tấm màn đen của mình. Không có cái gọi là hiếu đạo, tôi nghĩ hiệu ứng che bóng của mẫu trước đó vẫn không tốt lắm. Không phải lúc nào tôi cũng bị suy nhược thần kinh sao? Thương gia nói rằng tỷ lệ che bóng của màu đen tinh khiết này là 100%. Ngủ đêm, chắc chắn có thể đạt đến màu đen không thấy ngón tay. Tôi mới mua mà, chi phí cho tôi hàng chục tệ. Tôi nhịn nửa ngày vẫn không nhịn được. Nếu không cậu vẫn đổi lại cái cũ đi. Màu này che bóng là che bóng, nhưng thật không may mắn. Cô ấy hỏi có nghĩa là gì? Sao lại không may mắn? Tôi thực sự xin lỗi vì đã nói thẳng, nhìn sang Tống Tử Nghĩa và Vương Tư Tư bên cạnh tôi. May mà họ hiểu được ánh mắt tôi nhờ giúp đỡ. Tống Tử Nghĩa tiếp lời tôi nói, giống như một nhà thờ. Vương Tư Tư cũng bổ sung câu cũng có chút giống quan tài. Tôi nói chuyện với Lý Tuyết khi còn mới. Hàng ngày cậu phải nằm trong đó ngủ. Thật không may mắn, hay là tháo ra đi. Ai ngờ Lý Tuyết lại cười lạnh một tiếng. Các cậu cũng quá phóng đại phải không? Tất cả đều là sau không vẫn phong kiến. Tin tưởng Tống Tử Nghĩa trả lời cô ta. Điều này không liên quan gì đến Kenshi hết. Làm người vẫn phải có chút kiêng kỵ. Phải, ngay cả khi cậu không sợ hãi, cũng phải cân nhắc xem chúng tôi cảm thấy thế nào. Bây giờ là ban ngày, thật nhìn chúng tôi thấy rèm giường màu đen của cậu. Xích nữa thì bị mang đi rồi, nửa đêm đi vệ sinh. Quay lại thấy rèm giường của cậu, liền bị dọa. Tôi gật đầu. Phải, Tư Tư là người nhút nhát nhất. Bình thường chúng ta kể chuyện mà, cô ấy cũng không dám nghe. Đừng làm cô ấy sợ, hay là đổi đi. Nhưng Lý Tuyết vẫn ngồi trong rèm giường bất động như núi. Nhưng giường riêng của tôi. Treo rèm giường màu gì? Cần sự đồng ý của cậu không? Tôi đặt một cái bình trên giường. Cũng không liên quan gì đến các cậu. Đây có phải là giáo dục đạo đức không? Nếu thực sự không thể chấp nhận rèm giường của tôi, cũng có thể chuyển ra ngoài sống. Tống Tử Nghĩa bọn họ còn muốn tranh luận với cô ấy, nhưng tôi đã ngăn lại. 4 người cuối cùng không ai nói chuyện. Rắc rối tan vỡ. Rửa mặt xong thì lên giường riêng. Ký túc xá của chúng tôi là cấu trúc của giường trên và bàn dưới. Giường của tôi và Lý Tuyết ở cùng một phía. Vì vậy, ngay cả khi tôi nhìn xuống điện thoại di động, khó mà không nhìn thấy phía đối diện. Một cục màu đen lớn của cô ấy. Thật sự là cả người đều không tốt rồi. Lúc này có người kéo tôi vào một nhóm mới. Hóa ra là Tống Tử Nghị kéo tôi và Vương Tư Tư vào một nhóm nhỏ. Chỉ có không có Lý Tuyết. Lý Tuyết này rốt cuộc có nghĩa là gì? Chúng ta cũng vì lợi ích của cô ấy. Cô ta lại nói rằng chúng ta giáo dục đạo đức cô ta. Không thể giải thích được. Tôi không dám uống nước nữa. Nếu không buổi tối thức dậy đi vệ sinh đều phải nhịn. Quên đi, có lẽ gần đây cô ta bị suy nhược thần kinh. Ngủ không ngon. Bạn cùng phòng 3 năm rồi, khoan dung lẫn nhau đi. Nếu cậu thực sự không thể không muốn đi vệ sinh, cứ gọi tôi sẽ ở bên cậu. Nói lại đi, các cậu không cảm thấy Lý Tuyết hôm nay rất khác thường sao? Bình thường cô ta không như vậy. Tính tình của cô ấy luôn là tốt nhất trong ký túc xá của chúng ta. Tại sao chỉ vì một cái rèm cửa, đột nhiên trở mặt với chúng ta rồi? Tôi cũng nghĩ vậy. Tôi nghĩ, Lý Tuyết sau lưng nói chuyện bạn cùng phòng cũng không phải là chuyện, không trả lời. Nhưng những gì Tử Nghĩa nói cũng đúng. Lý Tuyết là chủ tịch ký túc xá của chúng tôi, tính cách luôn dịu dàng, hiểu biết và trưởng thành. Hôm nay không biết có chuyện gì, đột nhiên đổi rèm cửa đen không nói, còn quay mặt lại với chúng tôi vì điều này. Loại hành sáu mê hoặc này, thật sự không giống Lý Tuyết mà tôi biết. Tôi tiếp tục lướt điện thoại một chút, lúc này lại có người gửi tin nhắn cho tôi. Vào ngày hôm trước, một chàng trai ở trường đại học bên cạnh, tên là Hàn Chí, anh ấy cũng không về nhà trong kỳ nghỉ hè năm thứ 3. Không ngờ lại cùng quê với tôi. 2 ngày nay chúng tôi nói chuyện. Quan hệ cũng quen thuộc mơ hồ, thậm chí định gặp mặt. Hắn hỏi tôi hôm nay thế nào. Tôi liền đem hành 6 kỳ quái của Lý Tuyết hôm nay nói với anh ta rồi. Không ngờ anh ấy đột nhiên nói đúng lời với tôi. Rèm cửa màu đen.
Hầu hết những người sống trong đó không phải là người sống. Tôi bị câu nói này của anh ta dọa ra mồ hôi lạnh. Tối nay anh nói cái gì vậy? Thực sự, cô nhìn vào nhà tang lễ, cho cốt trước khi nhập táng đều phải cầm một chiếc ông đen. Vì người chết sợ ánh mặt trời. Người ta một người sống. Đụng vào nhà người khác được không? Chả thiếu được không? Tôi đã hơi khó chịu với anh ta ngay lập tức. Anh ấy đang một biểu cảm cười nhạt. Thấy tôi không trả lời, anh ta lại gửi một cái không tin thì thôi. Thời gian sẽ chứng minh tất cả. Chúc ngủ ngon. Tôi xem xong cũng không dê bờ trực tiếp tắt điện thoại đi ngủ. Trong mơ hồ, cũng không biết là qua bao lâu, tôi đột nhiên bị một trận tiếng khóc đã đánh thức. Lúc đầu cứ tưởng là nằm mơ. Nhặt điện thoại lên xem đã hơn 12 giờ sáng rồi. Tiếng khóc kia vẫn còn bên tai. Đêm yên tĩnh có vẻ đặc biệt khắc nghiệt. Tôi nhanh chóng ngồi dậy. Lúc này bên cạnh giường ngủ Tống Tử Nghĩa và Vương Tư Tư có lẽ cũng nghe thấy tiếng khóc. Ngồi dậy. Chúng tôi đối mặt. Ba người cũng không ai dám lên tiếng trước. Tôi chắc nguồn âm thanh của tiếng khóc đó ở trong ký túc xá. Tử Nghị đã gửi một tin nhắn trong nhóm nhỏ. Tiếng khóc này, nó đến từ rèm cửa đen của Lý Tuyết. Bạn cùng phòng đột nhiên đổi một tấm rèm màu đen tinh khiết, thật nhìn trông giống như một nhà thờ. Người yêu trên mạng hiểu biết nói cho tôi biết, rèm giường màu đen. Hầu hết những người sống trong đó không phải là người sống. Tôi cẩn thận đến gần giường của Lý Tuyết. Lắng nghe cẩn thận, đó thực sự là giọng của Lý Tuyết. Tôi gửi tin nhắn trong nhóm nhỏ. Đúng là Lý Tuyết đang khóc. Hơn nửa đêm cô ấy khóc cái gì? Tôi sắp bị đau tim rồi. Tống Tử Nghĩa trực tiếp đánh vào lá gan nhỏ giọng hô một câu. Lý Tuyết tiếng khóc trong rèm cửa đen vẫn tiếp tục. Như thể không nghe thấy. Tống Tử Nghĩa vừa thấy Lý Tuyết không để ý đến cô ta lại ở trong nhóm. Nếu không đi xem cô ta có gặp ác mộng không? Khóc như vậy cũng không phải chuyện gì. Tôi cũng không dám. Có muốn không? Ba chúng ta cùng nhau đi. Cùng nhau. Tư Tư ra khỏi giường. Ba chúng tôi như kẻ trộm, bóp tay bóp chân đi đến dưới giường của Lý Tuyết. Tôi và Tống Tử Nghĩa to gan, kéo rèm giường màu đen tinh khiết của Lý Tuyết ra. Chỉ thấy Lý Tuyết đang ngồi ở chính giữa rèm giường, rải mái tóc. Hình ảnh đó thực sự giống như một người nằm trong linh đường. Đột nhiên ngồi dậy. Lý Tuyết, cậu không sao chứ? Lý Tuyết đầy nước mắt. Đúng là vừa mới khóc. Chỉ là sắc mặt hơi u ám, màu trắng. Tôi không sao, làm phiền các cậu phải không? Xin lỗi, Tống Tử Nghĩa hỏi cô ta. Tại sao cậu khóc vào nửa đêm như thế này? Tất cả chúng tôi đều sợ chết khiếp bởi cậu. Lý Tuyết lau nước mắt. Không có gì, tôi chỉ cảm thấy như chúng ta đã ở bên nhau 3 năm rồi. Mối quan hệ luôn rất hài hòa. Chỉ vì tôi đổi rèm giường mới thôi. Làm khó chịu quá. Ba người các cậu hình như cũng vì vậy mà cô lập tôi. Trong lòng tôi khó chịu nên không thể không khóc. Không cô lập cậu, cậu nghĩ nhiều quá. Không có mâu thuẫn lớn. Ban ngày cũng là chúng ta nói chuyện quá thẳng thắn. Cậu nói đúng, treo loại rèm giường nào đều là quyền cá nhân của cậu. Đừng khóc nữa, không phải đã nói 4 người chúng ta sẽ luôn là tốt nhất sao? Tống Tử Nghĩa và Vương Tư Tư cũng cùng nhau an ủi cô ấy. Cuối cùng an ủi cô ấy không khóc nữa. Trước khi đi ngủ, Tống Tử Nghĩa cũng giải tán nhóm nhỏ. Ngày hôm sau thức dậy là một ngày nắng đẹp. Tôi đang có tâm trạng tốt. Tôi đặc biệt gọi mọi người cùng đến nhà ăn sáng. Vừa vặn bù đắp để hòa tan mâu thuẫn nhỏ ngày hôm qua. Nhưng khi mọi người đều mặc quần áo, nhưng phát hiện Lý Tuyết ở trong màn giường đen của cô ấy không xuống. Lý Tuyết, sao cậu vẫn còn trên giường? Không phải nói là cùng nhau đến nhà ăn cơm sao? Đúng vậy, xuống đi, chỉ thiếu cậu. Nhưng Lý Tuyết vẫn ngồi trong rèm giường, bất động, chỉ nhìn ra ngoài mặt trời. Sau đó vặn vẹo nói tôi sẽ không đi nữa. Tối qua ngủ không ngon, mệt mỏi. Các cậu đi ăn đi, giúp tôi mang về một phần là được. Tử Nghĩa bất cần đi cầu thả. Mau xuống đi. Đừng lười biếng, ra ngoài đi dạo sẽ không mệt mỏi nữa. Đúng vậy, nhìn mặt trời bên ngoài đẹp làm sao. Phơi nắng nhiều hơn mới có thể bổ sung sức mạnh. Nhưng Lý Tuyết lại rất cứng rắn. Bỏ tay Tống Tử Nghĩa ra. Tôi nói tôi không khỏe. Không khỏe thật sự không muốn đi nữa. Cậu có thể đừng làm khó người khác được không? Cuối cùng chỉ có ba chúng tôi đến nhà ăn. Lúc ăn cơm, ba người tâm trạng đều không tốt lắm. Tống Tử Nghĩa là người đầu tiên không nhịn được bắt đầu khạc. Các cậu nói Lý Tuyết giống như thay đổi một người không? Gọi cô ta là tốt. Cô ta không đi thì không đi, sao lại nóng này thế? Đúng vậy. Treo cái rèm giường đen kia, tôi thực sự phiền. Quê hương chúng tôi vốn rất kiêng kỵ loại thứ này. Mặc dù giường của mình người khác không quản được, nhưng phải nghĩ về tâm trạng của những người bạn sống cùng. Tôi cũng cảm thấy như vậy. Không nhịn được liền nhớ tới hôm qua nói với tôi. Rèm giường màu đen,
Hầu hết những người sống trong đó không phải là người sống. Nhìn vào nhà tang lễ, tro cốt trước khi nhập táng đều phải cầm một chiếc ông đen. Vì người chết sợ ánh mặt trời. Kết hợp với sáng nay Lý Tuyết nhìn trời nắng ngoài cửa sổ, vẫn không chịu ra khỏi tấm màn đen của cô ta. Chẳng lẽ thật sự sợ ánh mặt trời? Đã trốn trong rèm cửa đen của cô ấy và không chịu ra ngoài. Thật sự không phải là người sống sao? Nhưng những suy nghĩ trong lòng này, tôi là tạm thời không dám nói với bọn Tống Tử Nghĩa. Dù sao cũng là sợ làm họ sợ. Chúng tôi vẫn mang cơm về cho Lý Tuyết. Cô ấy chỉ nói cảm ơn, thậm chí còn không ra khỏi giường. Lúc này Tống Tử Nghĩa đột nhiên hét lên, ôi chao! Nhìn vào cánh tay này, trên chân, tại sao đột nhiên có nhiều chấm đỏ như vậy? Tôi vừa định ghé qua xem, lại nghe Vương Từ Từ cũng kêu lên. Tôi cũng có, thấy trên cổ tôi có rất nhiều. Tôi vô thức nhìn xuống, tìm thấy trên cánh tay tôi cũng có một số mụn đỏ nhỏ. Lúc này Lý Tuyết từ trong rèm giường chui ra, hỏi có phải ăn đồ xấu không? Nhà ăn bây giờ chỉ có một cửa sổ, có lẽ nguyên liệu không còn tươi nữa. Cậu đã ăn gì vào buổi sáng? Chúng tôi nhanh chóng nhớ lại một chút, đúng là buổi sáng chúng tôi ăn đều giống nhau. Lúc ăn tôi cảm thấy mùi vị hơi lạ. Thật sự có thể là đau bụng. Nếu không, sao chỉ có ba chúng tôi có chấm đỏ trên người? Tôi nhanh chóng nói với Lý Tuyết, vậy cậu đừng ăn nữa. Để tôi đặt hàng. Lý Tuyết gật đầu, lo lắng không biết có cần đến phòng y tế xem không. Nếu đó là ngộ độc thực phẩm thì thật rắc rối. Tôi vẫy tay, phòng y tế đóng cửa vào mùa hè. Không sao đâu, ngộ độc thực phẩm chắc chắn không đến đâu, quan sát trước. Nếu nghiêm trọng thì đến bệnh viện. Uống nhiều nước trước, đi vệ sinh nhiều hơn, sau đó nằm trên giường nghỉ ngơi. Lúc này tôi nhận được tin nhắn của Hàn Chí. Nói chuyện mấy ngày rồi, thời tiết hôm nay tốt, nếu không gặp nhau vào buổi trưa nhé. Hôm nay quên đi, không thoải mái, toàn thân có những chấm đỏ nhỏ. Chuyện gì vậy? Tôi kể lại chuyện xảy ra sáng nay. Đã nói với anh ấy rồi, cả ba người đều có chấm đỏ. Sao vậy? Sau nửa ngày, Hàn Chí trả lời tôi một câu, các cô đây không phải là ăn hỏng bụng đâu, là phản ứng từ chối khi sống với ma. Bạn cùng phòng đột nhiên đổi một cái rèm giường màu đen tinh khiết, thật nhìn trông giống như một nhà thờ. Người yêu trên mạng hiểu biết nói cho tôi biết, rèm giường màu đen. Hầu hết những người sống trong đó không phải là người sống. Các người đây không phải là ăn hỏng bụng đâu, là phản ứng từ chối khi sống với ma. Tôi sửng sốt nửa ngày mới kịp phản ứng. Hắn nói quỷ là Lâm Tuyết. Sao anh lại bắt đầu nói nhảm nữa? Hàn Chí dứt khoát gửi một đoạn tiểu luận. Không phải vớ vẩn. Ma người vốn là đường khác. Trên người người chết âm khí nặng. Trên người người sống là dương khí. Âm dương không dung, âm khí quá nặng. Nó sẽ làm hỏng dương khí trên người cô, tạo ra phản ứng từ chối. Nếu không, tại sao chỉ có ba người các cô có những chấm đỏ trên người, nhưng cô ấy không sao cả? Nói là ăn hỏng bụng. Các cô cũng tin. Tôi nhìn vào chấm đỏ nhỏ trên cánh tay mình, lại rơi vào suy nghĩ. Theo lý thuyết, ngộ độc thực phẩm hình như cũng không phải loại phản ứng vật lý này. Lúc này, Lý Tuyết cuối cùng cũng từ trong tấm màn giường màu đen đi ra khỏi giường như muốn đi ra ngoài. Tôi ra ngoài ăn chút gì đó, nhân tiện lấy chuyển phát nhanh, có ai muốn lấy đồ giúp không? Ba người lắc đầu. Lý Tuyết nhắc đến rác rưởi liền đi ra cửa. Thật là trùng hợp. Khi cô ấy đi ra ngoài, tôi nhìn thời tiết bên ngoài. Vốn là trời nắng trong nháy mắt đã u ám rồi. Thậm chí có chút dấu hiệu sắp mưa. Điều này khiến tôi bắt đầu nghi ngờ những lời Hàn Chí nói. Người chết sợ ánh mặt trời. Khi mặt trời chiếu sáng vào buổi sáng, chúng tôi gọi Lý Tuyết đến nhà ăn cơm. Cô ấy sống chết không đi, trời nhiều mây rồi, dám chạy ra ngoài. Gần đến giờ ngủ trưa buổi chiều, Lý Tuyết mới về. Trong tay còn mang theo một hộp chuyển phát nhanh lớn. Lấy về cũng không tháo dỡ, ngay dưới bàn. Sau đó lại trở lại trong tấm màn giường đen. Trước khi đi ngủ, màu đỏ trên ba chúng tôi một chút cũng không có mấy cái cần loại bỏ, và nó có vẻ nghiêm trọng hơn. Nhưng vẫn không đau không ngứa. Ba chúng tôi gặp nhau, nếu sáng mai thức dậy vẫn không hết, đến bệnh viện xem. Giấc ngủ này rất nặng. Cảm giác ngủ rất lâu, không bị làm phiền bởi một chút âm thanh, cho đến khi tôi bị đánh thức bởi tiếng hét của Tử Nghĩa. Chỉ thấy trước mắt là một mảnh bóng tối. Trong rèm cửa của tôi gần như không thấy ngón tay. Tôi cứ tưởng là nửa đêm mới đi sờ điện thoại, muốn xem là mấy giờ. Nhưng lúc này, tôi chợt nhận ra mình không có rèm cửa. Tôi rút điện thoại ra, hóa ra đã 9 giờ sáng rồi. Tiếng hét của Tử Nghĩa vẫn tiếp tục. Tôi không kịp lo lắng, có chuyện gì với rèm cửa màu đen này. Nhanh chóng kéo rèm cửa ra, cái nhìn này tôi bị sốc. Rèm giường của Tống Tử Nghĩa cũng bị đổi thành màu đen. Không chỉ cô ấy, giường của Tư Tư cũng bị treo rèm giường màu đen. 4 giường 4 rèm giường màu đen.
Nhìn đi. Cảnh tượng đó thật sự khiến người ta nhìn thấy chết tại chỗ. Ai đã đổi rèm giường của tôi thành màu đen? Có bệnh, Tống Tử Nghĩa hú lên như điên. Vương Tư Tư cũng ý thức được chuyện gì đã xảy ra, còn vừa khóc vừa như chạy trốn ra khỏi giường. Thực ra, trong lòng tôi đã đoán được là ai làm rồi. Ngày hôm trước, Lý Tuyết mới lắc cái rèm giường màu đen tinh khiết đó. Ngoại trừ Lý Tuyết, không ai rảnh cả. Tự tiện cho chúng tôi 3 cái còn lại, tất cả đều treo rèm giường đen. Thảo nào hôm qua cô ấy mang về một hộp chuyển phát nhanh lớn, nhưng không vội tháo dỡ. Có vẻ như nó ở trong cái hộp đó, đó là rèm cửa đen chuẩn bị cho ba chúng tôi. Tôi nhanh chóng xuống giường, chỉ có rèm cửa của Lý Tuyết được kéo chặt. Cô ấy không bao giờ ra ngoài. Trong không khí có mùi hương. Chúng tôi mới phát hiện ra, trên bàn của Lý Tuyết có một lò đốt hương. Bên trong được bao phủ bởi ke và tro thơm. Trên đó đang cắm 3 cây hương. 4 phía của lò hương còn đầy những đĩa ăn lớn nhỏ. Trên đĩa là các loại trái cây và đồ ăn nhẹ. Đây rõ ràng là trong hoạt động tế thần tiên. Cái quái gì thế này? Vương Tư Tư sợ đến mức ôm cánh tay tôi rồi khóc. Tử Nghĩa tức giận đến mức chửi Lý Tuyết. Ra đi. Có phải cậu làm không? Cậu có bệnh không? Tự nguyện treo rèm giường xui xẻo này là tự do của cậu, nhưng sao cậu không xin phép chúng tôi tự tiện treo loại rèm giường này cho chúng tôi? Ý cậu là sao? Trong rèm giường của Lý Tuyết vẫn không có động tĩnh. Tử Nghĩa tức giận. Trước tiên hãy chụp rèm giường màu đen của Lý Tuyết, nhưng lại phát hiện bên trong không có ai. Nhưng ngay giữa bức tường đã đăng một bức ảnh biểu ngữ của chất liệu áp phích. Trên đó là ảnh đen trắng của 4 chúng tôi.